Mình sẽ hướng dẫn cách chèn logo vào ảnh khi mà mọi người muốn chèn logo cho những cái ảnh mà mình sử dụng, mình đăng này. Đầu tiên là chọn vào cái ảnh mà mình muốn chèn này, cái chuột phải, chọn Open with này, chọn Photoshop này, sau đó sang cái tab mà logo này, chọn Ctrl A, Ctrl C này, chọn sang hình ảnh và Ctrl V, sau đó là Ctrl T này, thì các bạn có thể là kéo các cái điểm này để cho cái kích thước cái logo này nó vào cái vị trí mà mình mong muốn. Đó. Thì anh đang để ở đây nhá, thì sau khi di chuyển được vị trí xong thì các bạn ấn Enter này, căn đánh ấn nút Ctrl Shift E để gộp cái layer này vào này, xong là Ctrl S, ok. Bây giờ là ấn vào cái X này để tắt đi. Thế là đã chèn được xong được cái logo nhá.